So we can sit in a comfortable meditation posture. Mời quý vị về tư thế ngồi thiền thoải mái. And we can make the first determination in our minds voicelessly. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Và ta có sự quyết tâm lần đầu tiên thầm lặng trong tâm. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. We can gently, lovingly notice the flat piece of flesh at the top of the head. We allow it to be heavy and changing. Và ta hướng tâm quan sát phần thịt nơi đỉnh đầu. Ta cho phép nó được nặng và luôn biến đổi. And we continue in this manner to the forehead. Cùng cách ấy, ta tiếp tục với phần trán, Eyes, mắt, nose, mũi, lips, môi, chin, cằm, cheeks, má, ears, tai, back of the head, đằng sau đầu,
And we allow all of the muscles and flesh throughout the head to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi đầu được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the neck, Ta tiếp tục với phần cổ, shoulders, vai, arms, cánh tay trên, elbows, khuỷu tay, forearms, cánh tay dưới, wrists, cổ tay, palms, lòng bàn tay, fingers, các ngón tay, tips of fingers, đầu các ngón tay, chest, ngực, abdomen, bụng, back, lưng. and we allow all of the muscles and flesh throughout the upper part of the body to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi thân trên được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the neck, Ta tiếp tục với phần cổ, shoulders, vai, arms, cánh tay trên, elbows, khuỷu tay, forearms, cánh tay dưới, wrists, cổ tay, palms, lòng bàn tay, fingers, các ngón tay, tips of fingers, đầu các ngón tay, chest, ngực, abdomen, bụng, back, lưng. and we allow all of the muscles and flesh throughout the body to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi toàn thân được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the buttocks, Và ta tiếp tục với phần mông, thighs, đùi, knees, đầu gối, calves, bắp chân, heels, gót chân, soles, lòng bàn chân, toes, các ngón chân, tips of toes,
đầu các ngón chân, And we can consider the other parts of the body as impermanent and unreliable. và ta xem xét các bộ phận khác nơi thân cũng vô thường và không đáng tin cậy, Such as the heart, lungs, liver, bones, skin, blood, sweat, fat, and so on. chẳng hạn như tim, phổi, gan, xương, da, máu, mồ hôi, mỡ, vân vân. And we can look at the mind and see if there are any thoughts. Và ta có thể quan sát tâm xem ở đó có những suy nghĩ không. We allow the thoughts to come and we examine them. We want to know what is the condition for those thoughts to arise. Ta cho phép những suy nghĩ đến và ta xem xét chúng, liệu đâu là nguyên nhân của chúng. When we have accepted impermanence and unreliability of the body and the mind, we may have achieved peace. Khi đã chấp nhận được sự vô thường và không đáng tin cậy của thân và tâm, ta có thể có được sự bình an. So we will observe that peace. Ta quan sát sự bình an ấy. And we can share our peace with other living beings. Và ta có thể chia sẻ sự bình an của mình với những chúng sinh khác.
we can start in our room and allow all living beings in this room to enjoy at least as much peace as we are enjoying now. Ta có thể bắt đầu với căn phòng ta đang ngồi. Ta cho phép tất cả những chúng sinh nơi đây được tận hưởng sự bình an ít nhất như ta đang có. May all beings in this room be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong căn phòng này được bình an. And we can gradually expand our thoughts of loving kindness. Và ta từ từ mở rộng tâm từ. May all beings in this building be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong tòa nhà này được bình an. May all beings in this city or village be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong ngôi làng hay thành phố này được bình an. May all beings in this country be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên đất nước này được bình an. May all beings on this planet be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên hành tinh này được bình an. May all beings, including me, be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh, bao gồm cả tôi, được bình an. May all beings, including me, be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh, bao gồm cả tôi, được bình an. Now, because the time for the sitting is finished, we will make the last determination in our minds voicelessly. Bây giờ thời tiền chung đã hết, ta có sự quyết tâm lần cuối thầm lặng trong tâm.
May all beings, from now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. And with that determination, we can slowly, mindfully change the way of our sitting. Với sự quyết tâm ấy, ta từ từ thay đổi tư thế ngồi trong chánh niệm. And we can take one more minute to enjoy the peace we gained in meditation. Hãy dành ra thêm 1 phút để tận hưởng sự bình an mà ta có được từ thời thiền. All right. So we'll give a Dhamma talk, a very short one, and we have a few minutes more before we start the interviews. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. So today I will be talking about the right intention, also translated as right thought, Sammāsankappa. Mình sẽ có một phần phát thoại rất ngắn rồi mình chuyển sang phần chính pháp ạ. Hôm nay sư sẽ chia sẻ về chánh tư duy hay còn gọi là tác ý đúng. Chánh hướng tâm chị, chánh tư duy hay là chánh hướng tâm, right intention. Chánh tư duy hay còn gọi là chánh hướng tâm. Okay. So right intention or right thought is of 3 kinds. That's the right intention. That's the intention of renunciation,
intention of non-violence, and intention of non-harm. Non-harm. Vô hại, vô sân với lại xuất ly. Đó là sự chánh hướng tâm gồm có 3 phần là xuất ly, vô hại và vô sân. Okay, so intention. So what's this thing? The right intention in whole, in general, is the second part of wisdom. So the Eightfold Noble Path, the 8 factors, they can be summarized into 3 parts. That is morality, concentration, and wisdom. And the right view or right attitude, as I translate it, and the right thought or right intention, as I translate it, are 2 factors that make up the part on wisdom. Mà ta có thể hiểu chánh tư duy là phần thứ 2, là một cái nửa thứ 2 của tuệ. Nếu như bát chánh đạo mà ta chia vắn tắt lại thành 3 ngạch là giới, định và tuệ, thì chánh kiến và chánh tư duy là 2 nhánh hình thành nên tuệ. So it is something. So these 2, the right view and right thought, they are something that gradually develops with the practice. You need to have it in the beginning, very good, but as you practice, it gradually grows and it becomes stronger and stronger. Như vậy chánh kiến và chánh tư duy là sẽ phát triển cùng với quá trình tu tập thực tập của ta. Tức là ban đầu ta cũng đã có 2 phần này rất là tốt rồi, nhưng ta càng tu tập thì chánh kiến và chánh tư duy sẽ càng phát triển mạnh hơn. You start developing the other factors. You do not have to have them developed to any special level. You gradually develop them, you gradually practice them from the beginning. But the right view and the right thought need to be fairly excellent already since the start. Với những cái yếu tố khác, những cái nhân tố khác thì mình sẽ phát triển các cái nhân tố này từ lúc ban đầu, nhưng đối với chánh kiến và chánh tư duy thì ngay từ ban đầu nó cũng đã phải khá kiện toàn rồi. So the intention of renunciation is intention to let go. It is the opposite of greed. So you gradually learn how to get free from craving through mindfulness, of course, but through the wisdom that giving is a good merit and that it supports you in fulfilling your wishes, whatever they are. Về phần hướng tâm xuất ly thì nó là trái ngược, nó là trái ngược với tâm tham, tức là ta sẽ phải học cách để tự do khỏi tham ái. Ta làm cách này tất nhiên là cũng bằng một phần là bằng chánh niệm, nhưng cũng còn qua cả trí tuệ nữa, bởi vì trí tuệ hiểu được rằng là bằng việc tự do khỏi tham ái thì ta sẽ có công đức, ta sẽ có phước thiện và có thể thành tựu được những điều ta muốn. Okay. So in renunciation, there are various levels, and they depend on whether you want to become an A-ra-hán, whether you want to become a silent Buddha, Pacceka Buddha, or whether you want to become a Sammāsambuddhassa. Về xuất ly thì cũng có nhiều mức, tùy thuộc vào bạn muốn trở thành một vị A-la-hán, một vị Phật độc giác hay là một vị Phật toàn giác. All right. So if you want to be an A-ra-hán, it is enough to renounce anything that you have, including your family, including your wife, including your children.
Nếu như muốn thành một vị A-la-hán thì chỉ xuất ly, từ bỏ những thứ mà ta có, ví dụ như gia đình, con cái, vợ là được. If you want to become a Buddha, a Pacceka Buddha, you need to renounce anything you have, your family, your children, and also parts of your life, parts of your body, such as blood, hands, flesh, eyes, and so on. Để trở thành vị Phật độc giác thì ta phải từ bỏ gia đình, con cái và cả một phần cơ thể, chẳng hạn như máu, tay, thịt, mắt, vân vân. If you want to become Sammāsambuddhassa, the highest level of Buddha, then it is necessary to renounce even your life. Nếu như bạn muốn trở thành một vị Phật toàn giác, là quả vị Phật cao nhất, thì mình cần phải từ bỏ cả mạng sống của mình. So this is for renunciation. Ideally, if you want to become enlightened, you would renounce the life at home and become a monk or a nun. Đó là về hạnh xuất ly. Một cách lý tưởng, nếu mình muốn chứng ngộ được thì tốt nhất là mình nên từ bỏ đời sống tại gia và trở thành tỷ khưu hay là sư cô. Then if you want to be a layperson, you can be a layperson, that's all fine. But you make up for the need, you know, to become a monk by the 8 precepts. So as you follow the 8 precepts, you are kind of comparable to a renunciant through your abstaining from multimedia, entertainment, and sexual intercourse. Nếu như mình là cư sĩ mà mình giữ được 8 giới thì cũng có thể so sánh được với hạnh xuất ly, bởi vì là mình đã tiết chế không sử dụng mạng xã hội, không sử dụng các mạng xã hội hay là quan hệ tình dục. Okay, so then there is the thinking of nonviolence. So you gradually train yourself in loving kindness, and that way you maintain and you improve and you perfect your thinking, your right thinking, Sammāsankappa, of nonviolence and non-harm. Tiếp theo là về vô sân, thì thông qua việc tụ tập, luyện tập tâm từ, mình sẽ phát triển được tâm từ và mình có tránh tư duy về vô sân và không hại ai. So you can train your thinking of renunciation through generosity. Whenever you have an opportunity to give the best, the tastiest, the most tasty, the most beautiful, or whatever you have that another person asks you for, then that is the training in renunciation, in giving. Có thể luyện tập được hạnh xuất ly từ sự bố thí. Bất cứ khi nào ta có cơ hội, ai đó hỏi xin thì ta sẵn sàng cho họ cái ngon nhất, cái đẹp nhất mà ta có. Notice that the Eightfold Noble Path seems as if it did not contain the necessity for generosity, because it talks only about virtue, concentration, and wisdom. But within the right thinking, there is actually contained generosity. And thinking doesn't just mean thinking, but it means the basis of your life. So thinking as the basis, as the foundation of your speech and actions, it needs to be enough strong to entirely govern your speech and actions. Như vậy,
bát chánh đạo mặc dù nghe có vẻ là chỉ bao gồm giới định tuệ chứ không bao gồm cái hạnh bố thí, nhưng ta phải hiểu là chánh tư duy ở đây không chỉ có nghĩa là tư duy, mà là tư duy ở đây nó là nền tảng cho suy nghĩ và cho lời nói. Như vậy nếu như tư duy đủ mạnh thì nó sẽ có thể điều tiết được cả hành động và suy nghĩ, và như vậy thì nó sẽ có bao gồm cả bố thí. All right. So, I think that's basically all what I wanted to tell you about the right thinking. So to conclude, right thinking, right attitude, right intention is that even when it is difficult, even when it is difficult to renounce, to give, to let go, you still renounce, give, and let go. Even when it is difficult to not harm, you still make sure that you do not harm. Even when it is difficult to avoid abuse, to avoid causing other people unpleasant feelings, you still do your best to avoid causing other people harm or unpleasant feeling. Đó là những gì mà tôi muốn chia sẻ về chánh tư duy hay còn gọi là chánh hướng tâm. Như vậy, kể cả khi rất là khó để xuất ly, khó để bố thí, khó để từ bỏ thì ta vẫn xuất ly, bố thí, từ bỏ. Ngay cả khi rất khó để có thể không làm hại ai hay là tránh để mà làm ai khó chịu thì ta vẫn nỗ lực tốt hết mức có thể để mà không làm hại hay là không làm ai khó chịu. Chị Ti vô rồi chị. Okay. So if there are any questions or anyone would like to say anything, now is the time. Bây giờ nếu ai có câu hỏi gì hay muốn nói gì mình có thể giơ tay. Bante for this part, Misty Jones will translate you. Okay. Thank you. Yes. May I leave early today, Bante? Yes, very well. Thank you very much. Good afternoon, Bante. How are you? I am very surprised because today I was thinking about you. Oh, really? About you other days. Oh, well. What So a that was coincidence. very interesting. I was wondering, oh, Mrs. Day will never translate for me anymore. That's what I was thinking. No, Bante, that's not right. It's just that they come, they have enough people to help you with, and I'm just stand by when when you need help and I'm available. Yes, of course, I will help. Yeah. Very nice, very nice. Glad to see you again. Okay, yes, please be patient with us because you know it's a little bit confusing and it's difficult. So we are very happy that you help us, and we'll be even happier if you are enough patient and can withstand the difficulties and continue helping us further. Sure. Thank you, Bante. Yeah. Very well. So now we are waiting for questions, and if there are no questions, I will I will actually ask who meditated at least 6 hours the last 3 days in a row to raise your Zoom hand, please. Xin nói quý vị ai mà đã hành thiền 6 tiếng trong ngày hôm nay thì đưa tay lên ạ. Okay, so please keep your hands up. Now I will ask everyone who meditated last 2 days, at least last 2 days, 6 hours in a row. Yeah. Sư muốn hỏi là quý vị đưa tay lên nếu trong 2 ngày vừa qua quý vị đã được hành thiền trong vòng 6 tiếng, đưa tay lên ạ. Trong vòng 2 ngày, yeah. Trong vòng 2 ngày qua, yeah. And finally, yes, everyone, please keep your hand up, and I will ask
those who meditated 6 hours only yesterday in full or more, then please raise your hand. Yeah. Sư muốn hỏi là nếu ai mà đã hành thiền xuyên suốt 6 tiếng, ít nhất 6 tiếng hoặc là nhiều hơn trong ngày hôm qua thì vẫn đưa tay lên ạ. Ngày hôm qua ít nhất 6 tiếng hoặc hơn. Dạ. Okay, very well. So please wait for me. I need to note it down. Giờ quý vị vẫn để tay để cho sư ghi nhận ạ. Sư ghi xuống. Chị ơi, cô Đức Huệ chị cổ 2 ngày liên tục thiền đủ 6 giờ mà cổ dơ nhầm là 3 ngày ấy, chị nói Bante chẩn giúp em với. Sao em nói sao chị không hiểu? Tức là cô Đức Huệ cổ kêu là cổ 2 ngày liên tục thiền đủ 6 giờ mà cổ dơ tay nhầm là 3 ngày ấy. Tức là tên gì cưng? Tên Đức Huệ hả? Đúng rồi. Who is Phạm Vui? Phạm Vui, can you open Phạm Vui, em có thể mở cái camera cho sư nhìn được không ạ? Sư muốn biết em là ai ạ? Can we know if Phạm Vui is actually attending this retreat? Phạm Vui có thể cho sư biết là em có tham dự khóa thiền này không ạ? Khóa học này không? Phạm Vui, nếu em có đó em mở cái camera với lại mở cái micro trả lời sư giùm chị. Hello Phạm Vui. Hello Phạm Vui. Yes. There's no answer, Bhante. No answer. In these cases, we actually usually remove that person from the meeting. Yes. Nhung, em có số điện thoại directly của Vui không? Dạ không chị. Để em coi lại và em đã remove ra ngoài rồi. Okay. So Nhung removed Phạm Vui already, Bhante. She doesn't have the direct contact number, mobile or something.
Dung em send a message to Phạm Vui á, nếu mà họ muốn ấy, thì liên lạc lại em. Rồi dạ, giờ em đang coi thử trong cái danh sách đăng ký có không, tại này hình như em thấy là rất là lạ luôn á chị ạ. Silavati Nhi did not interview the last round. Who Bante? I'm asking you, Silavati Nhi did not interview the last round of interviews? Yes, because he was sick. Uh-huh. She was sick yesterday, Bante, so she did attend Yes, I interview see. yesterday. Yes. And she asked for your permission to be absent 3 days. Which 3 days? Yesterday, today, and tomorrow. So from the 3rd to the 5th. Due to the illness, right? Yes. And so I have here a list of people that I'm searching for. So Vietnam Chan Lan, what's going on? I don't know. But Ngọc Như also asked for your permission to be absent 3 days. Yes. Because she's busy. 3 days? Yes. Which 3 days? Maybe today and the next days. April 4th to April 6th. Excuse me? From the 4th to the 6th, Bante. From the 4th today to the 6th. Yes. 5th to 6th. And any reason? Lý do nghỉ cân. Em coi như bạn cái gì đây? No reason provided. Nhà có việc đột xuất. Nhà có việc đột xuất. Nhà có việc đột xuất vậy ạ. Yeah. Something happened in her family, Bante. Okay. Yeah. All right, that's good. That's possible. Okay, that's all fine. So I'm now going to publish the table. If something happens and Silavati Nhi and Ngọc Nhu happen to be free in any way by 6th of April, then they can come. They're included in the calendar. It doesn't mean that they must come. It's just their opportunity to come. Okay. Chị ơi, nên Sona với Silavati giống nhau nha chị. Hai người đó đi chung á. Tại cô kia của việc bệnh á. Ngày 4 đến ngày 6 luôn á chị. Tên là gì? Tên gì? Nansona đấy. Nansona is also absent from the 4th to the 6th. Yeah? Yes. Yeah. So Nansona Bante. Với anh Vũ Như Hảo ấy, anh xin là anh tán thời pháp thoại nhưng mà anh vẫn tham gia được interview ấy, nên chị nói Bante luôn đi. Sếp cho anh phỏng vấn. Who are they? Yeah. Who are they? Why don't you type the names of those people and send it to Bante? I'm not sure whether that's the way we do it. We do it in the other way. So I first make a plan and then I ask about those people. For me, it's fine. So em đợi Bante làm cái table đó, rồi Bante gửi, rồi xong rồi em có thể fill in. Okay? I absent hay cái gì đó thì fill in. Yeah. Yes. Yes, I see. We're used to that. No surprises. Các chị Ti em đỡ căng thẳng. Trời đất. Trời ơi. Ủa có 10 mấy người thôi hả?
Nhung? Tại khóa 30 ngày ấy chị, mà 30 ngày mở rộng nữa, tức là đã 30 ngày rồi và giờ là thêm mấy chục ngày nữa chị. Đó là Drop hết rồi hả? dạ. Tại ngày nào sư cũng sư cũng yêu cầu là thiền đủ 6 tiếng đó. Có những người sức khỏe họ chịu không nổi ấy, hoặc là chướng duyên ấy. Ai theo được thì mọi người rất là hoan hỉ. Now everyone can remove their Zoom hand and we can start the interviews. Yeah. So, bây giờ quý vị có thể bỏ cái tay xuống rồi bắt đầu mình phỏng vấn Pháp ha. Yeah. So we have today Nguyện Hoa, Vũ Vi, Tiên Hàn, Đức Huệ, Vô Văn Việt, and Ratana Juba. So everyone else can dedicate their time for meditation. We have changed the plan for our meetings. So Tuesday, Wednesday, Thursday, we will meet only 3 hours every day altogether, starting at your 11 a.m. of Vietnamese time, and we will go through 3 hours, 1 hour meditation and Dhamma talk, and then 2 hours of interviews. Yeah. Cho nên ngày hôm nay nếu mà quý vị mở cái chat á, cái chat box á, thì nó có cái tên những ai mà bữa nay sẽ được sẽ phỏng vấn với sư thì ở lại để phỏng vấn với sư, và những ai không phỏng vấn thì sư có cái interview cũng ở trong cái chat box, có cái interview schedule, cái thời khóa biểu interview đó, thì quý vị theo cái thời khóa biểu đó. Còn những ai mà không có để tham gia phỏng vấn ngày hôm nay á, hoặc là những ngày sau thì sử dụng thời gian đó để hành thiền nhé. Yeah. Ngày mai thì cái thời khóa của mình sẽ bắt đầu thay đổi ạ. Tức là mình sẽ có pháp thoại lúc 11 giờ của mình. Sau đó là 12 giờ đến 2 giờ mình sẽ trình pháp. Thì mỗi ngày mình chỉ dành 3 giờ gặp nhau như vậy thôi. Còn lại thời gian mình dành cho việc hành thiền ạ. Dạ. Cái lịch nó áp dụng từ thứ 2 đến thứ 5. Và thứ 6, 7, Chủ nhật thì sẽ thay đổi sau. Dạ. Em có thể post cái thông tin đó cho mọi người đi Nhung. Hoặc là cái interview mà sư upload đó, nếu em download được thì em gửi cho quý vị nào mà không biết mở đó, thì cho nó rõ ràng chút, hiểu không? Ok. Rồi, dạ, Nhung sẽ thông báo về cái vấn đề đó đến quý vị nhé. Dạ, hôm nay thì có chị Nguyễn Hòa, chị Vũ Vi, Tịnh Hạnh, chị Đức Huệ và Võ Văn Biệt và cô Ratana Diệu Bảo ạ. Dạ. Ôi chị, tất cả là chị nói người. Chị nói với Bante là cái chị Vũ Vi chị đang ở trên công ty á, nên không interview được chị. Với lại tối qua chị kêu chị interview rồi. So we can take Vũ Vi later if she's in. I'm dead. I'm interviewing. What's that? Yeah, you were right, Bante. Nhung said that Vuvi is still at her company, so she can't do the interview. But she did the interview last night. Vuvi. Yeah. What does it mean? I'm dead. Is that the correct translation? Where? Tôi hôm qua mình. Yesterday, last night. Yeah, last night. Yeah. Google translates it as I'm dead. Maybe because she doesn't use the diacritics. So without the diacritics, it takes a different meaning. Is that possible? Right. Is that possible? Maybe. Maybe. Okay. Dạ, kính thông báo lại cho. So what if we interview her as the last person in the list today? Can we do that, Nhung? Sư nói Vũ Phi có thể là người cuối cùng để phỏng vấn ngày hôm nay không? Hay không? Chị Phi ơi. After about 1.5 hours. Khoảng 1 tiếng rưỡi. Sao? No. All right. And tomorrow? Ngày mai được không Nhung?
No, tomorrow another meeting. Okay, so I'm moving Vuvi to the day after tomorrow, and then we will see. If it's not possible, then it's not possible. Okay, no worries. So we can start with Nguyện. Chị Nguyễn Hòa ở lại trình pháp, còn các vị khác thì con sẽ gửi lại cái giờ rồi quý vị đến sau đó nha. Dạ. Và lưu ý là ngày mai thời pháp thoại. Also, I would like to ask everyone else except Nguyện Hoa, Tin Han, Dukwe, Vovan Viet, and Ratana Jubao. Everyone else, please to leave the meeting and use your time for meditation. Dạ, sư nói là những quý vị nào với cái tên là Nguyễn Hoa, Tịnh Hạnh, Đức Huệ, Võ Văn Việt, Ratana Diệu Bảo thì ở lại trình pháp với sư. Còn những quý vị khác thì tiếp tục hành thiền của mình ha. Dạ. Yeah. Ngày mai quý vị nhớ là thời pháp thoại chúng ta sẽ bắt đầu lúc 11 giờ trưa nha. Con sẽ báo lại trên Thank you everyone. May be happy, may be healthy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Dạ, sư nói sư cảm ơn. Dạ.